11 giờ tối, tôi đang rửa mặt. Cô bé bên kia cửa gửi tin nhắn cho tôi. Chị ơi, em sợ bố em bắt tôi thức dậy vào nửa đêm để ăn bí ngô. Tôi cười hỏi em ấy, em không thích ăn bí ngô à? Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Câu trả lời đáng sợ của cô bé không phải là bố lén bỏ thuốc rồi. Hắn cắt đầu mẹ và em trai, cho vào nồi nấu. Nói là đang cất bí ngô, nấu bí ngô cho em ăn. Nhìn thấy tin nhắn của em ấy, tôi giật một cái tỉnh giấc, lau mặt vội vàng, gọi nhanh và hỏi em ấy đừng đùa với chị nào. Những gì em nói có đúng không? Cô bé gửi một đoạn video ngắn. Nó được chụp từ phòng ngủ về hướng nhà bếp. Bên ngoài tối lắm, trước bếp ga có 3 nồi hầm. Hấp dẫn. Một bóng đen cao lớn huýt sáo, dùng thìa khuấy nồi. Một bên khuấy một bên đếm một của bí ngô, 2 của bí ngô. Khi đếm đến nồi thứ 3, hắn nhìn xuống. Còn một của bí ngô nữa, ở đâu? Sau đó hắn nhìn về phía phòng ngủ. Video dừng lại. Tôi gửi tin nhắn cho em ấy ngay lập tức. Chị sẽ gọi ông Can cho em. Đang gọi ông Can rồi. Tôi đã gọi ông Can cho em ấy trước. Lại đi liên hệ với quản lý. Kết quả là vì lần trước tôi phản ứng với quản lý, nói xử lý rác thải ở khu vực không kịp thời, bởi vì quá lớn đã cãi nhau với họ một trận. Quản lý không trả lời điện thoại của tôi. Sẽ mất một lúc để ông Can đến đây. Bên kia quản lý tôi lại không liên lạc được. Tin nhắn cũng không trả lời tôi. Cô bé gửi tin nhắn, em lén trốn đi. Bố đang tìm em để nấu. Điện thoại chuyển sang chế độ im lặng rồi, không đợi ông Can đến. Mem ơn, điều chỉnh rồi. Em đang ở trong tủ quần áo. Mỗi lần trốn ở đây, bố tôi không thể tìm thấy em. Tôi đã gửi một tin nhắn trong nhóm chủ sở hữu của 7 tòa nhà. Quản lý có đó không? Không ai đọc tin này nữa. Mọi người đều ngủ rồi. Tôi lại hỏi ai có thể giúp tôi liên hệ với quản lý. Lần này vừa gửi đi không lâu, có người trong nhóm hỏi tôi có chuyện gì vậy. Thu Thu có việc gì không? Là anh Phong sống bên cạnh. Trước đây tôi bị bắt nạt ở nhà vì tranh chấp quản lý. Phong ca nhìn không quen giúp tôi giải vây. Tôi tôn trọng anh ấy. Tôi đã không nói thật với anh ta. Với tính khí của anh, tôi sợ anh ta đi thẳng đến cửa đối diện xảy ra chuyện gì đó. Tôi do dự một chút, có chút tình huống. Tôi muốn quản lý lên xem. Phong ca nhiệt tình làm gì vậy? Bạn nói cho tôi biết đi. Nếu thuận tiện, tôi sẽ xử lý cho bạn. Sau đó, trong nhóm lại có người nói, mọi người đều là hàng xóm. Có việc gì thì bạn nói không được. Tôi đi qua một chút. Người nói chuyện có hình một con cừu đen thẳng đứng, nhìn vị thánh. Tôi nói đối diện cửa, có người vừa mới cất đầu vợ con. Khi bí ngô nấu chín cho con gái ăn, cha dê đen hỏi tôi nói chuyện trong nhóm đi. Hàng xóm nấu bí ngô làm gì? Rắc rối quá, nó sẽ làm phiền tôi. Các con tôi đều ngủ rồi, đánh thức họ thì không tốt đâu. Nếu là chuyện nhỏ, tôi sẽ giúp bạn xem camera. Hắn lại rất nghiêm túc hỏi một câu, bạn có nghe thấy gì đặc biệt không? Phải lên quản lý. Tôi nghĩ rồi, làm thế nào để tạo ra một lý do hợp lý, loại bỏ sự nghi ngờ của cha cừu đen đối với tôi. Lý do này cần hợp lý đến mức quản lý phải lên, cho nên không thể là bóng đèn hỏng, việc nhỏ như mất điện. Suy nghĩ một chút, tôi bình tĩnh đến mức nói tự nhiên của nhà tôi dường như bị rò rỉ. Trong nhà có mùi. Phong ca, nghiêm trọng như vậy, tôi sẽ tới ngay. Tôi nhắn liền, không cần, hãy để quản lý đến. Tôi cũng không chắc có phải không. Cha dê đen nói đến mức không cần làm phiền quản lý nữa. Tôi sẽ đi xem giúp bạn. Nếu nó bị rò rỉ, sau đó để quản lý đóng lại và đóng lại van. Không mất nhiều thời gian đâu. Tim tôi đập thình thịch. Cha dê đen lại hỏi hàng xóm sao không nói chuyện nữa. Mở cửa đi. Tôi đến đây. Tôi hoảng sợ nhắn đừng đến. Tự hỏi sao vậy? Do gì khí gaxi không phải chuyện đùa đâu. Lúc này chị Mai ở tầng dưới đột nhiên nói chuyện riêng với tôi. Bạn đang nói dối phải không? Bạn gọi quản lý lên đây. Đó không phải là do gì khí tự nhiên. Bạn có nghe thấy không? Nghe gì? Bạn đừng giả vờ là gia đình 5 người đối diện với bạn. Vợ chồng 2 người có 3 đứa con. Họ sống trên lầu tôi. Vừa rồi rất to. Đó là âm thanh trật xương. Bùm, bùm. Tôi vừa bị đánh thức, mới thấy bạn gửi tin nhắn trong nhóm. Tôi cũng nghe thấy. Tôi sẽ trả lời cô ấy ngay lập tức. Bạn nói đúng. Tôi muốn quản lý lên đây. Không phải vì khí tự nhiên dò. Tôi đang tắm. Bên kia cửa có động tĩnh gì tôi không nghe rõ, nhưng cô bé nhà họ nói chuyện riêng với tôi, nói rằng cha cô ấy đã đập đầu anh trai và mẹ em ấy, cắt ra làm bí ngô hầm. Bên chị gái hiển thị đang được nhập. Phải mất một thời gian dài mới gửi được một tin nhắn, giống như những gì cô ấy có thể làm. Đừng quan tâm nữa, chờ ông Can tới. Bạn cũng không thể giúp gì được. Tôi hỏi cái gì gọi là như. Chị Mai, chị có biết gì không? Chị Mai lại do dự một lát nữa. Cho bạn xem vậy. Chị Mai đã gửi một video đến đây. Trong video là người cha cừu đen bên kia cửa. Đen tĩnh mịch. Hắn cầm reo đứng ở hành lang tầng 5 dưới nhà, nhìn thẳng vào mắt mèo. Chị Mai đã lo lắng về 2 tháng trước. Lúc đó bạn vẫn chưa đến. Anh ấy nói tôi gõ cửa nhà tôi vào ban đêm. Hắn không ngủ được. Thật sự là có bệnh. Cầm một con dao trước cửa nhà tôi để tấn công tôi. Sau đó, quản lý đến và đưa anh ta đi và gọi ông Can. Cảnh sát nói anh ta bị bệnh tâm thần. Gửi đến bệnh viện tâm thần rồi.
Sau này vợ anh ta đi quản lý mở giấy chứng nhận, lại trả về rồi. Thái quá. Tuần trước vợ anh ấy đến xin lỗi tôi. Hứa với tôi là anh ta đang uống thuốc, tâm trạng ổn định hơn nhiều, sẽ không bị bệnh nữa. Tôi nói, con gái anh ấy nói với tôi rằng cha cô ấy đã bí mật ngừng dùng thuốc. Không có gì ngạc nhiên, nhưng không uống thuốc là một mối nguy hiểm tiềm ẩn. Không biết quản lý nghĩ gì, và đưa ra giấy chứng nhận để vợ anh ta đưa anh ta về. Điều này không gây rắc rối cho chúng ta sao? Ngoài ra còn có một kẻ tâm thần sống ở cửa đối diện. Chuyện lớn như vậy sao quản lý cũng không nói cho tôi biết? Chị gái phàn nàn họ không nói đâu, chỉ biết thu phí quản lý. Trước khi bạn đến đây, anh ta đã xử một cô gái sống một mình. Bạn cũng không biết. Ba hàng xóm của anh ta cứ ném rác trước cửa nhà anh ta. Hắn cãi nhau vài câu. Kết quả là người phụ nữ đó trực tiếp thấy hắn móc reo ra. Cô gái kia chính là nhìn thấy quản lý đi lên, mới mở cửa, bị rớt trước mặt quản lý. Bạn mong đợi những kẻ này, làm sao họ có lương tâm? Ngoài ra, không phải tôi đã cảnh báo bạn sao? Tránh xa nhà bên đối diện. Bạn vẫn chơi tốt với họ. Cô gái nhỏ khôn ngoan, con gửi tin nhắn cho bạn để bố cô ấy nhìn thấy. Ngay cả bạn cũng dám trả lời, lưng tôi lạnh. Đó là khi tôi mới chuyển đến. Nhà vẫn chưa có gaxi, họ mời tôi đến nhà ăn tối, ăn chút súp bí ngô, vân vân. Súp bí ngô tôi đã gửi lịch sử trò chuyện. Đồng tử co lại, lắc nhẹ hỏi chị Mai. Chị nói tôi đó là một gia đình bao nhiêu người? Không phải là 5 người, chị có nhớ nhầm không? Là 4 người, 2 người lớn, 2 trẻ em. Một trai một gái, em trai 4 đến 5 tuổi, chị gái 6-7 tuổi. Chị Mai phủ nhận không phải. Là một gia đình 5 người, 2 người lớn, 3 trẻ em. Chị gái có một em trai và một em gái. Em trai tôi 4 đến 5 tuổi, em gái mới hơn 1 tuổi, vẫn đang đi xe tập đi. Tôi đột nhiên nổi lên một nỗi sợ hãi lớn, mồ hôi trên người run rẩy, mồ hôi lạnh rơi xuống trán. Sau đó là một cơn co thắt trong dạ dày, nôn liên tục. Tay bắt đầu run rẩy dữ dội. Bên kia chị Mai cũng nghĩ đến cái gì. Mời bạn uống canh bí ngô, thật không? Bạn uống có thấy lạ không? Gần đây không nghe thấy tiếng đứa trẻ trên lầu khóc. Chớt, đừng làm tôi sợ nữa. Trong nhà tôi chỉ có tôi và một đứa trẻ. Tôi thực sự sợ. Từ từ bối rối, không nói nữa, càng nói càng đáng sợ. Đừng lôi tôi vào chuyện này. Tôi đã báo ông Can, không biết có kịp không? Mỗi người đều có mạng, tôi không thể giúp bạn. Không thể giúp cô gái nhỏ đó. Tôi sợ chỉ có mình tôi và một đứa con. Ai quan tâm ai? Cha dê đen đang thúc giục tôi sao không nói gì nữa. Khí bị dò dỉ không vội sao? Tôi vội vàng quay lại với anh ấy. Không tiết lộ là tôi ngửi nhầm rồi. Giờ ổn rồi, cha dê đen. Vậy tôi đến đây xác nhận một chút. Cũng thật sự có vấn đề gì? Tôi nghe nói ngạc nhiên, đang cố ngăn hắn lại. Cô bé gửi tin nhắn cho tôi rồi chị ơi. Hình như bố em không còn ở nhà nữa. Cô ấy vừa gửi xong tin nhắn, tôi nghe tiếng mở cửa ở hành lang. Nhấp vào tay nắm cửa để xoay. Sau đó tiếng kim loại trên cửa mở ra. Một tiếng bước chân buồn tẻ vang lên, dừng lại trước cửa nhà tôi. Cô bé, bố em thực sự mất tích. Ngay lúc này có tiếng gõ cửa. Tôi ngạc nhiên, mắt mèo bên ngoài hành lang tối đen như mực. Không thấy gì cả. Có người cố tình chặn mắt mèo của tôi, nhưng tôi vẫn có thể cảm thấy có ai đó ngoài cửa, bởi vì đèn điều khiển bằng giọng nói ở hành lang sáng lên. Sau đó là một tiếng va chạm, âm thanh của mật khẩu được vang lên, nút khóa mật khẩu được nhấn xuống. Mở khóa thất bại, mật khẩu người dùng đã được nhấn 11 lần. Mật khẩu thông thường là 6 chữ số hoặc 8 chữ số. Tôi cố tình đặt mật khẩu thành 11 chữ số. Thông thường không chính xác như vậy. Có thể đoán được mật khẩu của tôi là nhiều chữ số như vậy khi anh ta cố ý để ý. Và có thể biết mật khẩu là gì. Tôi đã xem một chương trình trước đây, mỗi số của khóa mật khẩu, âm thanh đều có sự khác biệt nhỏ nếu được đào tạo hoặc cố tình ghi nhớ. Có thể phân biệt, vậy thì còn về mật mã mà người ngoài cửa nhập vào, tại sao không đúng? Đó là bởi vì sau khi tôi xem chương trình đó, thỉnh thoảng sẽ thay đổi mật khẩu một lần. Tôi vừa thay nó trước khi ngủ tối nay. Nỗi sợ hãi của những người sống sót làm cho cả người tôi căng thẳng lên. Bên kia cửa có thể bị kẹt khoảng 2 phút. Có tiếng gõ cửa. Tôi không dám vì ngoài cửa có tiếng gõ cửa là tôi. Tiếp theo là trên thanh phụ nơi giải khóa bị kéo ra. Tôi nhìn theo mắt mèo. Lần này cuối cùng cũng có thể nhìn thấy dưới đèn hành lang là Phong ca đứng ngoài cửa. Trong tay hắn cầm một miếng cách nhiệt màu đen nhàu nát. Nói chuyện với anh Phong, tôi nhanh chóng hét lên. Phong ca, không biết ai đã dán mắt mèo cho bạn bằng thứ này. Tôi xé cho bạn rồi. Tôi hỏi anh ta có thấy ai ở cửa nhà tôi không. Tôi vừa thấy bạn nhắn bước trong nhóm. Nghĩ vậy, bạn có thể có việc không tiện nói trong nhóm. Chuyện gì vậy? Phong ca hỏi một tiếng vò ve trong điện thoại di động. Tôi nhìn xuống. Cô bé bên kia phòng lại có tin nhắn là bố vẫn chưa về. Trái tim tôi đập thình thịch. Lập tức nói với anh Phong rằng người hàng xóm bên kia cửa bị điên, rớt vợ và con trai anh ta. Hắn đang trốn trong hành lang. Quay về phòng đi. Tôi nói xong nhưng bên ngoài không có bất kỳ phản hồi nào. Tôi đột nhiên cảm thấy rất khác thường. Đèn hành lang cũng tắt xuống rồi. Tôi lại nhìn ra từ mắt mèo, đen như mực,
Mắt mèo lại bị bịt lại rồi. Phong ca, tôi thăm dò kêu một tiếng, không ai trả lời. Sau đó tay nắm cửa di chuyển một chút. Lại một tiếng gõ mật khẩu vang lên. Vẫn là 11 chữ số. Mở khóa thất bại. Người dùng bất hợp pháp bên ngoài động tĩnh dừng lại. Tôi dán mắt trên cửa, không có âm thanh bên ngoài. Nhìn ra từ mắt mèo, lần này không tối, mà là một màu đỏ. Tin tức của anh Phong trong điện thoại cũng được truyền đến. Phong ca căng thẳng, mẹ kiếp, vừa rồi có một tên điên ở hành lang mặc áo mưa, đuổi theo tôi bằng reo, trong mắt đều là máu. Màu đỏ đáng sợ, tôi sẽ trốn ngay bây giờ, mắt đỏ hoe. Tôi chợt nhận ra, vừa rồi tôi từ mắt mèo. Màu đỏ bạn nhìn thấy là gì? Đó là đôi mắt đỏ nằm trên mắt mèo nhìn vào. Tôi sẽ cảnh báo bạn ngay lập tức. Bình tĩnh đi, anh ta đang ở ngoài hành lang. Tôi biết, không đợi tôi bình tĩnh lại, chú Dư trong nhóm đột nhiên nói chuyện riêng với tôi. Bạn còn lại bao nhiêu người? Anh ta là nhân viên của tòa nhà, cũng là chủ nhân tầng dưới của tôi. Tuần trước, phòng tôi bị rò rỉ nước làm ngập trần nhà của anh ấy. Tôi đã xin lỗi trực tiếp anh ấy. Hơn nữa hắn cũng không truy cứu. Bình thường có gặp mấy lần, không thích nói chuyện với tính cách của người khác lắm. Tôi cẩn thận hỏi quản lý có thể lên xem không. Người đàn ông bên kia nhà lại bị bệnh. Chú Dư, bệnh gì? Bệnh tâm thần. Quản lý của mình mở giấy chứng nhận để anh ta quay lại. Các chú không biết sao, bây giờ anh ấy đã hết thuốc rồi. Bỏ vợ con đi. Con gái nhỏ của anh ấy gửi tin nhắn cho tôi. Chú Dư im lặng một lúc, sau đó gửi tin nhắn cho tôi. Bên kia cửa không có bệnh tâm thần, anh ấy là một nhân viên văn phòng bình thường. Tôi ngạc nhiên và nhanh chóng phản ứng. Cho chú xem ảnh chụp màn hình chị Mai gửi cho tôi. Chú Dư lại nói với tôi có một bệnh nhân tâm thần phân liệt trong tòa nhà. Chú Dư không trả lời tôi. Lúc này chị gái Mai lại gửi tin nhắn cho tôi. Suýt làm tôi sợ chết khiếp. Tôi tự hỏi có chuyện gì vậy? Chị Mai có nỗi sợ hãi kéo dài. Không phải bạn nói đúng hắn rất vợ con hắn sao? Nấu bí ngô hay gì đó. Vừa rồi vợ anh ta xuống tìm tôi, nói cô bé không muốn ngủ vào ban đêm và giận anh ta. Kết quả một cái không nhìn thấy, lấy điện thoại di động gửi tin nhắn bừa bãi để dọa người. Đã la mắng cô gái nhỏ rồi, còn yêu cầu giúp tôi giải thích rõ ràng. Tôi hiểu rồi, chị Mai, vợ anh ấy ngồi trong phòng khách của tôi một lúc, vừa lên nhóm. Lúc này cũng có một tin tức. Đó là một khuôn mặt cười phóng đại, người mẹ trẻ với khóe miệng sau tai. Hình đại diện được gửi đi. Hàng xóm, thật xin lỗi. Con gái tôi vừa nghịch điện thoại, đã nói một số điều đáng sợ. Nếu gây rắc rối cho mọi người, xin mọi người tha thứ. Thật sự xin lỗi, tôi đã phê bình con bé rồi. Không bao giờ nữa. Cha dê đen lúc này cũng trách cứ sớm bảo em đừng chiều chuộng con bé như vậy. Bây giờ ổn chưa, mẹ trẻ? Lần sau đừng thế. Tôi cau mày hỏi chị Mai. Chị thật sự thấy vợ anh ta? Chị Mai vừa đi lên, con bé đó đã đi xuống với cô ta. Cô ấy đã hứa trực tiếp với tôi rằng chắc chắn sẽ ổn thôi. Yên tâm đi, tôi đang nghi ngờ. Gửi tin nhắn cho cô bé. Bố em đâu? Bên kia nhanh chóng trả lời, bố vẫn chưa về. Mẹ em nói em đang nói dối. Con bé lập tức nói, em không có, em không bao giờ nói dối. Bây giờ em đang trốn trong tủ. Đầu của mẹ và em trai bị bố cất, cho vào nồi nấu. Bố muốn nấu ba của bí ngô. Bố không tìm thấy ra ngoài tìm bí ngô rồi. Rồi cô bé gửi một video. Trong video cô ấy rất cẩn thận, rén tay và chân đi vào bếp. Trong nhà vẫn còn tối đen như mực. Trên bếp ga trong bếp có ngọn lửa màu xanh lá cây. Nhìn vào trong nhà, 3 cái nồi hầm màu xanh lá cây thảm hại đã biến mất rồi. Bên trong đang bốc hơi. Cô bé nhón chân lấy thìa ra, khuấy một cái vớt miếng thịt hầm đầu tiên. Tóc bọc đầu, miệng sưng lên. Sau đó là miếng thịt hầm thứ hai. Đây là mẹ, đây là em trai. Video kết thúc. Em lại trốn đây, bố vẫn chưa về. Tay chân tôi cứng ngắc. Một thời gian không biết nên miêu tả tình hình hiện tại như thế nào. Trong đầu đã sớm thành một mớ hỗn độn rồi, không thể tìm thấy bất kỳ manh mối nào. Cảnh sát chắc sắp đến rồi. Trước đây ra ông Can đều rất nhanh, không nhiều lắm, còn 10 mấy phút nữa là ông Can đến. Điện thoại của tôi vẫn đóng băng từ lúc đó. Nấu đâu như bí ngô. Tin nhắn của chị Mai lại được gửi đến rồi. Ngủ sớm đi, đừng nói chuyện với con bé nữa. Cô bé đó cũng rất lo lắng. Tôi đột nhiên không dám trả lời tin nhắn của cô ấy nữa. Chu Dư đã biến mất một thời gian rồi, lại đột nhiên hỏi tôi đối diện cửa còn lại mấy người. Bạn đi qua xem một chút. Tôi kinh dị, cho tôi biết tên tâm thần trong tòa nhà là ai. Vừa rồi chú ta nói cửa đối diện không phải là tâm thần phân liệt, và thực sự có một bệnh nhân phân loại tâm thần trong tòa nhà. Tôi hỏi chú ta, hắn lại không nói thẳng. Bây giờ tôi lại hỏi chú ta, hắn vẫn không nói. Bên kia hiển thị đăng nhập, nhưng chậm trễ không có tin nhắn nào được gửi đến. Lúc này trong nhóm lại có người gửi tin nhắn, là Tiểu Đào trên lầu. Nó vừa tốt nghiệp đại học, thực tập gần đây, mới chuyển đến không lâu. Bình thường thích gửi một số biểu cảm thú vị trong nhóm. Đào Tử tò mò dưới lầu nấu gì đây? Thơm quá. Chú Dư rất hiếm nói chuyện trong nhóm, rất thơm. Bạn xuống gõ cửa hỏi xem. Hắn đang giục Tiểu Đào đến nhà cha dê đen xem thử. Đào, ha ha, không tốt lắm.
Có phải hơi quá tham lam không? Chú Dư, vẫn ổn mà. Tất cả đều là hàng xóm. Cha dê đen không lặn nữa. Hắn không hài lòng ra lệnh cho chú Dư câm miệng lại. Đào, ha ha, tôi đùa đấy. Nhưng thật sự rất thơm. Không biết bạn làm bằng gì? Đang nấu súp à? Cha dê đen, thật phiền phức. Cô nói nhiều lắm, chán thật. Tiếng ồn khiến tôi đau đầu. Đào biến sắc không nói nên lời. Tôi đâu có nói gì về anh, chỉ nói rằng nấu ăn ngon và thơm. Thái độ gì vậy? Tôi nấu ăn còn nói lý. Tôi còn giảm cân. Anh nấu rất ngon, anh đã bao giờ nghĩ về tôi chưa? Tôi đâu có nói lỗi của anh. Anh vội gì vậy? Chú Dư khuyên nên nói ít hơn 2 câu. Đào nói, có thể làm gì, chỉ nói những điều ích kỷ thôi. Nấu ăn vào ban đêm mà không quan tâm đến cảm xúc của hàng xóm. Cha dê đen, nói thêm một câu nữa đi. Chú Dư, tôi mặc kệ. Tùy bạn. Đào miệng cứng, thử xem. Sợ anh chắc? Cha dê đen hung ác nói, tôi hiện tại liền đi lên. Chém ngươi đi, cắt lưỡi ngươi đi, chặt đầu mày đi. Đào Tử lập tức không dám nói chuyện nữa, mà là ở trong nhóm, chú Dư quản lý. Chú Dư cũng không nói gì, tôi có thể thấy Đào đang hoảng sợ. Bởi vì cô ta lại tắc quản lý mấy lần rồi. Chú Dư, nhìn anh ấy xem, nói đi. Đừng phớt lờ tôi sợ. Nếu anh ta lên đây thì sao? Chú Dư vẫn chưa nhắn. Cha dê đen, tôi đã lên rồi. Chờ đã, tôi sẽ chặt đầu cô. Đào hoàn toàn hoảng loạn. Hắn thấy trong nhóm không có ai nói chuyện với hắn. Lập tức lập một nhóm nhỏ. Trong nhóm có tôi, chị Mai, Phong, còn có chú Dư. Đào Tử bối rối. Các bạn đã thấy tin tức trong nhóm rồi phải không? Hắn sẽ đến và rước tôi. Hắn có phải là kẻ bạo lực không? Chú Dư, nói một lời đi. Anh Phong, anh ấy không phải là người ở hành lang đâu. Gã điên mặc áo mưa. Vừa rồi tôi ở hành lang suýt làm rớt tim. Vừa rồi người đó đã lang thang trên hành lang tôi rồi. Có thể nghe thấy tiếng động. Đào Tử tức giận, chắc là ngoài anh ta còn có một kẻ điên. Sao anh không nói sớm? Tôi không xem được. Bạn nói ít đi. Chưa đủ tệ sao? Đào Tử lập tức nhận lỗi. Xin lỗi, tôi sợ quá. Có ai đó đi cùng tôi không? Tôi ở nhà một mình. Tôi không biết phải làm gì nếu anh ta thực sự tìm thấy tôi. Chú, Phong. Chị Mai nói thẳng là tôi không đi. Tôi sợ, anh Phong cũng đừng đi nữa. Đào, các người phải cứu tôi. Không thể nhìn tôi chớp. Phong ca bên kia không nhịn được. Lát nữa tôi sẽ lên xem giúp bạn. Nếu như hắn thật sự đi lên, tôi sẽ tìm cách để chế ngự hắn. Chị Mai mắng bạn nghĩ cách nào? Bạn có thể cầm được bao nhiêu nhát dao? Gần chớt rồi. Biểu thị cảm giác công lý đó cho ai xem. Bạn muốn chớt sao? Phân chia sự im lặng. Không có gì đâu. Người ta đều xuống xin lỗi tôi. Bạn tốt nhất là phải nhẹ nhàng trong nhóm. Cái gì nhiều lời như vậy? Tại sao bạn lại kích thích anh ta? Đó là bệnh nhân tâm thần phân liệt. Nói chém ngươi thì chém ngươi. Tưởng đua hả? Phong ca không sao chứ? Chẳng phải vừa nói, bên kia rớt vợ và em trai của cô bé, của Đào, thật kinh khủng. Tôi do dự, có muốn xem video cô bé gửi cho tôi không? Chuyển tiếp đến nhóm. Nhưng tôi luôn cảm thấy có điều gì đó không ổn trong nhóm. Đặc biệt là chị Mai, hắn nói. Thấy vợ trên lầu và em trai xuống và xin lỗi cô ấy trực tiếp. Vậy cô bé đó gửi cho tôi là đầu của ai đang nấu trong nồi hầm. Người duy nhất tôi có thể tin tưởng là Phong ca. Vì vậy, tôi đã chuyển tiếp video cho anh Phong. Bạn xem trước, đừng quan tâm nhóm nói gì. Xem xong rồi nói sau. Phong ca. Chị Mai trong nhóm nhỏ đột nhiên hỏi một câu đúng rồi. Các bạn còn nhớ nhà trên lầu có bao nhiêu người không? Thu Thu nói là 4 người, tôi nhớ là 5 người. Đào Tử ngạc nhiên hỏi chị Mai, chị đang nói gì vậy? Nhà người đó có 3 người. Một người cha, một người mẹ, một cô bé. Phong ca là một nhà 4 người, là bố mẹ và 2 con trai, không con gái. Chị Mai, chị nghiêm túc đấy. Bên kia cửa không phải là bố mẹ nuôi 3 đứa con sao? Chị gái và một em trai, một em gái, 5 người. Không, là chị gái mang theo 2 em trai và một em gái. 6 người lần này đúng rồi. Đào đổi giọng, đó là lúc nãy tôi nói sai. Nhưng những gì bạn nói cũng không đúng. Dưới lầu là một ông bố đơn thân với một cô con gái, không có mẹ và em trai. Chị Mai tức giận, quá lười biếng để đôi co với bạn. Chú Dư, chú nói chú làm việc ở khu quản lý, có mẫu đăng ký hộ gia đình, đã lâu rồi không xuất hiện. Chú Dư nói một câu là một người cha một người mẹ. 5 đứa trẻ, một chị gái và 2 em trai. 2 em gái, tôi chỉ cảm thấy ngứa ran trong đầu. Đào trong nhóm nhỏ hoảng sợ đến. Đừng bàn chuyện này vô dụng nữa. Dưới lầu, hắn đi lên, hãy đến cứu tôi. Hắn đang ở cửa nhà tôi nghe thấy mật khẩu đổ chuông. Chị Mai, sợ gì? Anh ta có thể làm gì nếu không mở cửa chống trộm? Đào cũng vậy. Chắc là hắn không biết mật mã. Tôi chợt nghĩ ra cái gì, lập tức nói không trong nhóm. Hắn biết mật mã nếu đối diện cửa. Đó chính là lời nói mắt đỏ ngoài cửa nhà tôi. Vậy hắn biết mật mã. Hắn có thể nghe ra số mã. Sự khác biệt nhỏ giữa các vụ án. Thời gian trôi qua từng giây. Đào cuối cùng cũng có câu trả lời. Hắn nói một câu muộn rồi. Hi hi, chị Mai trong nhóm vẫn đang hỏi muộn gì vậy?
Đừng nói nữa, làm gì vậy? Đồng thời tôi thấy chú Dư trực tiếp trở thoát nhóm. Tiếp theo là Phong Ca cũng thoát nhóm. Tin nhắn của Phong Ca gửi đến đây, đừng nói chuyện trong nhóm. Tôi hiểu ý anh ta. Tương tự thoát nhóm. Chị Mai gửi tin nhắn đến đây, chuyện gì đang xảy ra vậy? Sao các bạn thoát lại hết nhóm? Tôi vẫn đang có để trả lời. Tin nhắn của anh Phong đã được gửi đến đây rồi. Chị Mai dù nói gì, đừng để ý đến cô ta. Tại sao vừa gửi đi? Chú Dư im lặng một lúc cũng gửi tin nhắn. Lịch sử trò chuyện của chúng tôi vẫn còn. Tôi hỏi anh ta ai là kẻ tâm thần trong tòa nhà. Lần này hắn trả lời tôi, bệnh nhân tâm thần trong tòa nhà là chị Mai. Cô ta bị tâm thần phân liệt vào tường bị ngược đãi. Thường xuyên nói chuyện với không khí. Tôi đơ, chị Mai bị tâm thần phân liệt. Điều đó có nghĩa là vợ con trên lầu đến xin lỗi cô ta. Một hình ảnh lóe lên trong đầu tôi. Trong phòng khách sáng sủa của chị Mai, cô ấy cười và ra hiệu, miệng mở ra nói chuyện. Và ghế sofa đối diện với cô ta trống rỗng. Có lẽ cô ta vẫn còn nói chuyện với mẹ trẻ nói chuyện và cười. Hẹn gặp lại lần sau. Phong Ca cũng nhắc nhở tôi chị Mai có bệnh. Lúc trước hắn nói cô gái nhỏ ở tầng trên đã bị đá trên sàn nhà. Đầu độc nhà hắn ném cô gái nhỏ đó từ trên lầu xuống. Sau đó, cha của cô bé chính là người đàn ông bên kia cửa bạn cầm dao đến nữa thì rớt hắn không dám. Nhưng mấy ngày sau cô ta là cô gái dưới lầu. Chúng tôi thậm chí biết hắn là một bệnh nhân tâm thần nghiêm trọng, bị giam hơn 30 ngày, nhưng thời gian khởi phát lại được trả lại rồi. Nói là giám sát khu dân cư. Tôi ngạc nhiên, không phải hắn nói hắn sống với trẻ con sao? Phong Ca không thông minh nói hắn một mình căn bản là không có con. Và tôi nghi ngờ hắn chưa bao giờ uống thuốc, bởi vì hắn phát điên khi nói chuyện trong nhóm. Làm sao anh biết được? Lời nói của Phong Ca càng khiến tôi như rơi vào hang băng. Anh ấy nói một cách bất cẩn, tất nhiên tôi có thể nhìn ra. Nhà đối diện rõ ràng là bố mẹ, ba cô con gái. Chị Mai lúc nói có em trai, rõ ràng là cô ta bị tâm thần phân liệt. Bạn nói có phải không? Tay chân tôi lạnh. Bởi vì vừa rồi Phong Ca nói trong nhóm bên kia là bố mẹ với 2 con trai, không con gái. Bây giờ anh ta nói rằng anh ta đã mang theo 3 cô con gái. Và tôi chắc là họ nói không khớp. Bên kia là bố mẹ với 2 đứa con, chị gái và em trai. Đào gửi tin nhắn cho tôi. Sau này tôi không dám nói xấu nữa. Cùng một lúc, cô bé cũng gửi tin nhắn cho tôi. Bố đã về. Bố em mang về một quả bí ngô rất lớn. Cả 3 quả bí ngô đều được đưa lên. Chị ơi, chị có đến ăn với chúng tôi không?